thương con vì con giống mẹ. Mẹ thương con vì con giống cha. Cả nhà ta đều yêu thương nhau, xa là nhớ, gần nhau là cười. Cha thương con vì con giống mẹ. Mẹ thương con vì con giống cha. Cả nhà ta đều thương yêu nhau, xa là nhớ, gần nhau là cười. Ok, trong dịch tiếng Anh, qua tiếng Anh đây cho các cháu hiểu. Father loves child because the child is like the mother. Yes. Mother loves the child because the child is like the father. Yes. All of our family love each other. Yes. When we are apart, we miss each other. Exactly. When we are together, we laugh. Okay, thank you. Can we sing that in English as well? Yeah. Okay, now you sing. Daddy love me because I look like mommy. Mommy love me because I look like daddy. The whole family, we are in love and peace. We miss each other when we are far. When we are together, we laugh. When we are together,